하나님은 살아계시고 성경은 사실입니다. Đức Chúa Trời thực sự tồn tại và sách Kinh Thánh là sự thật ạ. 이번에 성경 말씀을 통해 우리가 배운 사실입니다. Và thông qua 4 buổi học sách Kinh Thánh thì những cái điều chúng ta đã học là sự thật ạ. 이 성경 우리에게 진실을 알려줍니다. Sách Kinh Thánh này thì cho chúng ta biết đến sự chân thật. 사람이 죄가 있는 상태로 죽는 것보다 위험한 건 없습니다. Không có cái điều nào là nguy hiểm hơn cái việc con người chết ở trạng thái có tội lỗi. 하나님은 죄를 가장 싫어하기 때문입니다. Đó là bởi vì Đức Chúa Trời ghét tội lỗi nhất. 죄를 가진 사람이 천국에 오는 것을 하나님은 견딜 수 없어 하십니다. Việc mà con người có tội lỗi đi lên thiên đàng thì đó là cái điều mà Đức Chúa Trời không thể chịu đựng được. 사실 나이가 들수록 죄는 많아지기 마련입니다. Và sự thật thì càng nhiều tuổi lên thì tội lỗi càng gia tăng là đúng ạ. 이미 지었던 죄가 있고 또 그 위에 죄가 계속 쌓이는 겁니다. Đã có những cái tội lỗi mắc trước đó rồi và cứ liên tục chất thêm tội lỗi nữa. 우리가 죄를 잊을 수는 있지만 죄가 사라진 건 아닙니다. Mặc dù chúng ta có thể quên đi tội lỗi, thế nhưng không phải tội lỗi đó biến mất đâu ạ. 또한 우리는 앞으로도 죄를 지을 겁니다. Và sau này thì chúng ta cũng sẽ tiếp tục phạm tội tiếp. 성경 말씀처럼 한 번 죽는 것은 사람에게 정하신 것이고 그 후에는 심판이 있습니다. Giống như lời trong sách Kinh Thánh đã nói, theo như đã định cho loài người phải chết một lần rồi chịu phán xét. 지금부터 우리가 최선을 다해서 노력해서 산다고 생각을 해보겠습니다. Bây giờ chúng ta hãy thử suy nghĩ xem chúng ta sẽ cố gắng, nỗ lực và sống một cách hết mình. 십계명이라는 그런 하나님의 법을 다 지킬 수 있을까요? Nhưng mà dù như vậy nhưng mà chúng ta có thể nào mà giữ hết tất cả 10 điều răn của Đức Chúa Trời không ạ? 아닙니다. Không đâu ạ. 아무리 노력을 해도 우리는 하나님의 법을 지킬 수가 없습니다. Cho dù có nỗ lực đến đâu thì chúng ta cũng không có thể nào mà giữ hết luật của Đức Chúa Trời. 하나님의 심판대 앞에 서게 될 겁니다. Đến một ngày nào đó chúng ta sẽ trải qua cái chết và sẽ phải đứng trước tòa phán xét của Đức Chúa Trời. 하나님의 심판대는 참으로 무섭습니다. Và tòa phán xét của Đức Chúa Trời thực sự rất đáng sợ. 사람들이 재판하는 것도 참 엄격하고 무서운 곳이잖아요. Nơi phán xét con người thôi cũng là một nơi rất là nghiêm khắc và đáng sợ rồi. 누군가 그곳에서 떠들면 판사는 그 사람을 직접 그 자리에서 감옥에 보낼 수 있는 그런 권리도 있습니다. Và ở tòa án nếu như có ai đó mà gây ồn ào thì thẩm phán có cái quyền lực đó là có thể khiến cho người đó phải đi vào nhà tù ngay tại chỗ đó. 하나님 앞에 가면 우리의 모든 죄가 드러날 겁니다. Khi đến trước mặt Đức Chúa Trời thì tất cả mọi tội lỗi của chúng ta sẽ lộ ra hết. 화면 보실까요? 읽어주실래요? Chúng ta hãy nhìn lên trên màn hình ạ. Vì có lời chép, Chúa phán thật như ta hằng sống, mọi đầu gối sẽ quỳ trước mặt ta và mọi lưỡi sẽ ca ngợi Đức Chúa Trời. Như vậy mỗi chúng ta sẽ tường trình về chính mình với Đức Chúa Trời. 12절에 이러므로 우리가 각인이 자기 일을 하나님께 직구하리라. Ở câu 12 ạ. Vậy mỗi chúng ta sẽ tường trình về chính mình với Đức Chúa Trời ạ. 한 사람씩 우리 각자가 모든 죄를 하나님께 보고를 합니다. Mỗi chúng ta có nghĩa là từng người trong chúng ta sẽ nói về tội lỗi của chúng ta trước mặt Đức Chúa Trời. 그것이 무서운 겁니다. Và đó là một cái điều đáng sợ. 죽음 후에는 시간의 한계가 없기 때문에 모든 사람이 각자 자기의 죄에 대해서 하나하나 심판을 받을 겁니다. Bởi vì sau khi chết đi thời gian không có giới hạn cho nên tất cả từng người một sẽ tự tường trình về tội lỗi của chính mình. 우리는 우리 죄가 생각나지 않는다고 변명할 수가 없을 겁니다. Có lẽ chúng ta sẽ không thể nào biện minh và lấy cớ được rằng chúng ta không nhớ ra tội lỗi của mình đâu ạ. 다 생각이 날 겁니다. Tất cả sẽ nhớ ra hết ạ. 실제로 우리 뇌는 굉장히 기억할 수 있는 용량이 큽니다. Và trên thực tế, não bộ của chúng ta có cái dung lượng bộ nhớ rất là lớn, có thể ghi nhớ được tất cả. 다만 우리가 그 기억을 빼내지 못할 뿐이지 우리는 거의 모든 것을 기억할 수가 있습니다. Chỉ đơn giản là chúng ta không có thể lấy lại được những cái ký ức đó thôi. Thế nhưng não bộ của chúng ta đã ghi lại tất cả mọi thứ rồi ạ. 심판대 앞에서 우리 죄가 하나씩 드러날 때 굉장히 부끄러울 겁니다. Và khi đứng trước tòa phán xét thì từng tội lỗi của chúng ta sẽ lộ ra như vậy và khiến cho chúng ta rất là xấu hổ. 여기 화면에 있는 아이는 이 여자아이는 도둑질을 했습니다. Ở trên màn hình thì có một em bé gái này đã ăn trộm mà. 나는 도둑놈입니다. Tôi là người ăn trộm mà. 나는 도둑입니다. Tôi là người ăn trộm, tôi là kẻ ăn trộm. 죄를 한 번 지었는데 이렇게 오랫동안 부끄러움을 당합니다. Mặc dù đã chỉ mắc tội một lần thôi, thế nhưng mà cái sự xấu hổ này cứ phải nhận nó kéo dài ạ. 다니엘서 12장에서는 지옥이라는 곳이 부끄러움이 영원한 곳이다라고 말씀을 하고 있습니다. Ở trong sách Daniel đoạn 12 thì đã nói rằng là địa ngục là nơi mà sẽ phải chịu cái sự xấu hổ và sự nhục nhã này cho đến đời đời. 나는 도둑이다. 나는 거짓말장이다. 나는 가늠한 사람이다. 이렇게 죄들이 드러나는 상태에서 지옥에서 영원히 사는 겁니다. Tôi là kẻ
ăn trộm, tôi là kẻ ăn cướp, tôi là kẻ nói dối và tôi là kẻ gian dâm ạ. Những cái tội lỗi này chúng ta sẽ bị lộ ra hết và sẽ phải chịu sự xấu hổ và nhục nhã này ở dưới địa ngục mãi mãi. 자, 이 말씀에서는 하나님이 우리 죄를 다 우리에게 보여줄 거다라고 말씀하고 있습니다. Và ở trong câu kinh thánh này thì có nói rằng Chúa sẽ cho thấy, sẽ phơi bày tất cả tội lỗi của chúng ta ra trước mặt Ngài. 읽어주세요. Đó là điều ngươi đã làm, còn ta im lặng. Ngươi tưởng rằng ta cũng giống như ngươi, nhưng ta sẽ trách phạt ngươi, phơi bày các điều đó ra trước mắt ngươi. 하나님은 사람에게 그 죄를 다 보여줄 거다라고까지 말씀하고 있죠. Đức Chúa Trời ở đây đang nói rằng Ngài sẽ phơi bày và cho thấy tất cả tội lỗi ra trước mắt ngươi, đúng không ạ? 앞부분에 너희가 죄를 지었을 때 내가 가만히 있으니까 나를 사람처럼 생각을 했다라고 말씀하고 있어요. Ở phần đầu của câu này thì có nói rằng đó là điều ngươi đã làm, còn ta im lặng. Ngươi tưởng rằng ta cũng giống như ngươi. 그런데 하나님이 모르는 것이 아니라 사실 다 보고 계십니다. Nhưng mà sự thật không phải là Đức Chúa Trời không biết đâu ạ, mà Ngài đang theo dõi hết và nhìn thấy hết. 그리고 심판 날이 되면 하나님이 우리의 모든 죄를 우리 앞에 다 보여줄 겁니다. Và đến ngày phán xét thì Đức Chúa Trời sẽ cho thấy tất cả mọi tội lỗi của chúng ta phía trước đó. 이렇게 우리 죄를 보여줄 겁니다. Và Ngài sẽ cho thấy tội lỗi của chúng ta giống như thế này ạ. 도둑질하고 도박하고 간음하고 또 물건 훔치고. Trộm cắp, cờ bạc, gian dâm, tà dâm và ăn trộm đồ đạc. 하나님 앞에서 그 누구도 감히 내가 이런 죄를 짓지 않았다라고 말할 수 없을 겁니다. Có lẽ trước mặt Đức Chúa Trời thì không ai có thể dám nói rằng tôi đã chưa từng phạm tội lỗi. 자, 요즘에는 이런 작은 카메라가 나와서 몰래 뭔가를 찍을 수도 있지요. Và dạo gần đây thì cũng sản xuất ra những cái loại camera nhỏ như thế này và có thể quay và ghi hình lại được cái điều gì đó, đúng không ạ? 하나님이 눈을 만드셨는데 우리가 죄 지은 것을 못 보실까요? Đức Chúa Trời đã sáng tạo, đã làm ra mắt mà chẳng lẽ Đức Chúa Trời lại không nhìn thấy cái việc chúng ta phạm tội lỗi ư? 하나님이 귀를 만드셨는데 우리의 거짓말, 우리의 욕하는 그런 말들을 듣지 못하실까요? Đức Chúa Trời đã tạo ra tai như vậy, chẳng lẽ Chúa lại không nghe thấy những cái lời giả dối, những cái lời nói dối của chúng ta và những cái lời phạm tội của chúng ta ư? 잠언 15장 3절에서는 하나님의 눈은 어디에든지 있다라고 말씀하고 있습니다. Ở trong sách Châm ngôn đoạn 15 câu 3 đã nói rằng mắt của Đức Giê-hô-va ở khắp mọi nơi ạ. 그 하나님 앞에서 누가 죄가 없다고 할 수 있겠습니까? Ai mà dám nói rằng tôi không có tội lỗi trước mặt Đức Chúa Trời đó ạ? 어떤 사람은요 끝까지 자기는 죄가 없다고 말을 합니다. Có ai đó thì cứ liên tục nói rằng tôi không có tội lỗi cho đến cuối cùng. 사람에게는 그렇게 이야기할 수 있지만 하나님 앞에서는 그렇게 말하면 안 됩니다. Trước mặt con người thì có thể nói được như vậy, thế nhưng trước mặt Đức Chúa Trời thì không được nói như vậy. 성경 đâu ạ. 예레미야 2장 35절에서는요 죄 없다고 말하는 그 사람은요 그게 가장 큰 거짓말이기 때문에 하나님 앞에 큰 심판을 받을 것이다라고 경고가 있습니다. Và ở trong sách Jeremy đoạn 2 câu 35 thì đã có lời cảnh báo rằng nếu như người nào mà nói rằng tôi không có tội lỗi thì bởi vì cái lời nói đó của người đó là lời nói dối cho nên sẽ phải chịu sự hình phạt lớn ạ. 법정에서는 농담도 장난도 하지 못합니다. Và ở tòa án thì cũng không thể nào mà trêu đùa hay giễu cợt được. 감옥에 몇 년을 가야 한다라는 판사의 선고가 있게 되면 어떤 일이 벌어질까요? Khi mà thẩm phán mà đưa ra cái tuyên án về cái hình phạt sẽ để phải đi vào nhà tù bao nhiêu năm thì sẽ xảy ra việc gì ạ? 우리 영상 한번 보실까요? Chúng ta hãy nhìn trên đoạn video này. 미국의 법정에서 일어나는 일들입니다. Và đây là những sự việc xảy ra ở trong tòa án của Mỹ ạ. 재판정에서 형벌이 선고되면 이렇게 이제 울기도 하고요, 기절도 하고 막 그렇습니다. Ở tòa án khi mà thẩm phán đưa ra tuyên án thì cũng có những người khóc và cũng có những người bị ngất lên như thế này. 이렇게 처절하게 울고 있습니다. Và người này thì đang khóc rất là thảm thương ạ. 내가 왜 죄를 지었을까? 왜 죄를 지었을까? Nhưng mà tại sao mình đã phạm tội lỗi? Tại sao mình đã mắc tội lỗi? 어떤 사람은요 너무 두려워서 정신이 나가버리기도 합니다. Có người nào đó bởi vì quá là sợ hãi cho nên cũng bị thần kinh luôn ạ. 재판정에 가서야 엄청나게 후회를 합니다. Phải đến nơi tòa án rồi thì mới thực sự hối hận và ăn năn rất là lớn. 이 소녀는 동생이 자고 있는데요. 동생이 미워서 동생이 자고 있는 그 집에 불을 질러 버렸어요. Và thanh niên này khi mà em đang ngủ ở trong nhà nhưng lại về nhà và đốt nhà của mình. 그리고 이제 법정에서 기도합니다. Và em đã chết và bây giờ thì đang ở tòa án và cầu nguyện ạ. 하나님 도와주세요. Đức Chúa Trời giúp đỡ con với. 네, 소용없습니다. Nhưng bây giờ không còn tác dụng nữa ạ.
울어도 소용없어요. Khóc cũng không còn tác dụng nữa. 세상의 법정도 이렇게 무섭습니다. Ngay cả tòa án của thế gian này còn đáng sợ như thế này. 우리는 이 세상에 살고 있을 때 하나님의 심판대 앞에 가기 전에 죄를 해결해야 합니다. Khi chúng ta còn đang sống ở trên thế gian này và trước khi chúng ta đến trước tòa phán xét của Đức Chúa Trời 심판 thì 때- chúng ta cần phải giải quyết tội lỗi của mình. 심판대 가면 용서, 사랑 이런 건 없습니다. Ở trong tòa phán xét thì sẽ không có tình yêu thương và cũng không có sự tha thứ đâu ạ. 공정함, 정의 이런 것만 있습니다. Chỉ có sự công chính và sự công bằng mà thôi ạ. 그래서 그곳이 무서운 겁니다. Vì vậy cho nên nơi đó là nơi đáng sợ ạ. 또 심판대가 왜 무서울까요? Và tại sao ở tòa phán xét đó lại đáng sợ ạ? 심판이 끝나면 감옥에 가야 하기 때문이죠. Đó là bởi vì sau khi tuyên án xong ạ thì sẽ phải đi vào nhà tù ạ. 자, 지옥이란 영원한 시간 동안 감옥에 가 있는 것을 말합니다. Địa ngục là nói về cái nơi là sẽ phải ở trong cái nhà tù thời gian là mãi mãi. 심판의 결과 사람은 지옥에 갑니다. Và kết quả của sự phán xét đó là con người đi về địa ngục ạ. 지옥은 영원히 나오지 못하는 곳입니다. Và địa ngục là nơi mà sẽ không thể đi ra đó mãi mãi. 영원한 형벌을 받는 곳입니다. Và là nơi sẽ phải chịu sự hình phạt mãi mãi. 왜 우리가 성경을 이렇게 배웠을까요? Tại sao chúng ta đã phải học sách Kinh Thánh như thế này ạ? 왜 우리 주변인들이 우리에게 그렇게 성경을 배워보자고 부탁을 했을까요? Và tại sao những người xung quanh của chúng ta cứ nhờ chúng ta rằng hãy học sách Kinh Thánh đi ạ? 지옥이 있고 그 지옥이 영원하니까 그렇습니다. Đó là bởi vì có địa ngục và địa ngục đó là mãi mãi cho nên mới như vậy. 사람을 감옥에 보내는 이유는 두 가지가 있습니다. Và có hai lý do vì sao người ta cho con người phải đi vào nhà tù ạ. 죄에 대한 형벌을 받게 하기 위함이죠. 첫 번째는. Thứ nhất đó chính là để phải chịu hình phạt về tội lỗi đó. 둘째로는 그 정도 형벌을 받고 나면 이 사람이 밖에 나가서 다시 죄를 안 지을 거라고 기대하기 때문입니다. Và lý do thứ hai đó chính là vì mong muốn và chờ đợi rằng khi mà người này phải chịu cái mức độ hình phạt như vậy rồi thì sau này khi ra ngoài thì người đó sẽ không mắc tội lỗi nữa và cứ chờ đợi như vậy. 질문을 한번 해보겠습니다. Tôi sẽ hỏi mọi người một câu hỏi nha. 우리가 지옥에 얼마 동안 있다가 나오면 다시 죄를 안 짓고 살 수 있을까요? Chúng ta phải ở trong địa ngục khoảng bao nhiêu lâu rồi đi ra ngoài thì lúc đó chúng ta mới không phạm tội lỗi nữa à? 불가능합니다. Điều này là bất khả năng à? 그래서 지옥에 사람이 영원히 있어야만 하는 겁니다. Vì vậy cho nên là con người cần phải ở trong địa ngục mãi mãi. 지옥은 영원한 불이 있는 곳입니다. Địa ngục là nơi có lửa cháy mãi mãi. 지옥에 가는 것을 두 번째 죽음이라고 부르는데요. Và cái việc đi về địa ngục gọi là cái sự chết thứ hai ạ. 죽음이란 끝이라는 의미가 아니라 분리라는 의미입니다. Cái chết ở đây không phải ý nghĩa là kết thúc là hết ạ, mà cái chết ở đây đó chính là đem theo ý nghĩa là phân ly ạ. 자, 요한계시록 20장 14절에 불못 곧 둘째 사망이다라고 기록되어 있습니다. Ở trong sách Roma 가윈. trong sách Khải Huyền đoạn 20 câu 14 đã nói rằng hồ lửa là sự chết thứ hai ạ. 영혼과 몸이 분리되는 것이 첫 번째 죽음이고요. Linh hồn phân ly khỏi thể xác đó gọi là sự chết thứ nhất. 몸과 영혼이 하나님과 분리돼서 영원한 지옥에 가는 것, 그것이 둘째 죽음입니다. Còn cả cơ thể và linh hồn phân ly với Đức Chúa Trời và đi xuống địa ngục đời đời, đó gọi là sự chết thứ hai. 자, 읽어주십시오. 마태복음 24장 40. Sách Matthew đoạn 25 câu 41 ạ. Kế đó Ngài phán với những người ở bên trái rằng: hỡi những kẻ bị nguyền rủa, hãy lui ra khỏi ta, đi vào lửa đời đời đã chuẩn bị sẵn cho quỷ vương và những quỷ sứ của nó. 자, 지옥은 영원한 불입니다. Địa ngục là nơi có lửa đời đời ạ. 근데 이 지옥은 하나님께서 마귀와 그 사자들을 보내기 위해서 만든 겁니다. Nhưng mà địa ngục là nơi mà Đức Chúa Trời đã làm ra để cho quỷ vương và quỷ sứ của nó ở trong đó. 그런데 사람이 그 마귀를 따라서 계속 죄를 짓고 하나님을 안 믿고 산다면 그 마귀가 가야 될 지옥에 따라가는 겁니다. Nhưng nếu con người cứ đi theo ma quỷ liên tục phạm tội lỗi và cứ sống như vậy thì sẽ phải đi về địa ngục, là nơi ma quỷ đã phải đi về đó. 이 성경에서 예수님이 지옥에 대해서 가장 많이 말씀하신 분입니다. Và ở trong sách Kinh Thánh này thì Đức Chúa Giêsu là đấng đã nói nhiều nhất về địa ngục ạ. 지옥은 신약 성경에만 162번이 등장을 합니다. Và chỉ ở trong sách Kinh Thánh Tân Ước thôi thì cũng xuất hiện đến 162 lần nói về địa ngục ạ. 그리고 그 중에 70번이 예수님이 직접 언급하신 내용입니다. Và trong số đó thì có 70 lần Đức Chúa Giêsu đã trực tiếp đề cập đến nội dung về địa ngục này. 그 지옥에 대한 이야기는 사실 아주 무섭습니다. Và cái câu chuyện nói về địa ngục thì thực sự rất là đáng sợ. 마가복음 9장입니다. Đây là sách Mác đoạn 9 ạ. 너의 손이 너를 범죄케 하거든 찍어버리라. 너의 발이 너를 범죄케 하거든 찍어버리라. 너의 눈이 너를 범죄케 하거든 눈을 빼버리라. Nếu tay con gây cho con phạm tội, hãy chặt nó đi ạ. Nếu chân con gây cho con phạm tội, hãy chặt nó đi. Còn nếu mắt con gây cho con phạm tội, hãy móc nó đi. 그렇게 하고서라도 지옥에 던져지지 말고 천국에 가라.
Cho dù phải làm như vậy đi chăng nữa thì để không phải bị ném xuống địa ngục phải làm như vậy để có thể lên được thiên đàng. 왜냐하면 지옥은 더 큰 고통이 있기 때문입니다. Đó là bởi vì ở địa ngục là có cái sự thống khổ đau đớn lớn hơn rất nhiều. 예수님은 지옥을 직접 보신 분입니다. Đức Chúa Giêsu chính là đấng đã trực tiếp nhìn thấy địa ngục. 그래서 경고하십니다. Vì vậy cho nên Ngài đang cảnh cáo 지옥이 실제니까 이렇게 경고하는 거예요. bởi vì địa ngục là thực tế là sự thật như thế này cho nên Ngài mới cảnh cáo như thế. 지옥은 구더기도 죽지 않고 불도 꺼지지 아니하느니라 사람마다 불로서 소금치듯함을 받으리라. Địa ngục, hỏa ngục là nơi sâu bọ chẳng hề chết và lửa không hề tắt vì mỗi người sẽ bị muối bằng lửa. 지옥은 죽음이 없습니다. Địa ngục không có cái chết đâu 벌레도 죽지 않습니다. Và sâu bọ cũng chẳng hề chết. 사람도 죽지 않고 계속 불로 고통을 당하는 곳이에요. Và là nơi mà con người sẽ không chết mà cứ liên tục chịu sự thống khổ và đau đớn. 보통 물이 100도에서 끓고 거기에 생물을 넣으면 다 죽습니다. Bình thường khi mà đun nước sôi ở nhiệt độ 100 độ thì động vật hay là sinh vật đều sẽ chết hết. 그런데 과학자는요, 바다 깊은 곳에서 120도에서도 살고 있는 동물을 발견했습니다. Thế nhưng các nhà khoa học đã phát hiện ra những cái con động vật nó có thể sống ở nhiệt độ 120 độ C ở dưới biển. 그냥 평범하게 120도에서 살고 있는 겁니다. Nó một cách đơn giản thôi, nó cứ sống rất là bình thường ở cái nhiệt độ 120 độ 하나님이 이 동물을 만들었습니다. Đức Chúa Trời đã sáng tạo ra động vật. 하나님은 지옥에서 모든 사람이 죽지 않게 영원히 살게 만드실 겁니다. Và Đức Chúa Trời cũng sẽ làm cho con người không chết ở địa ngục mà sẽ phải sống chịu đau đớn thống khổ ở địa ngục mãi mãi. 지옥은 영원한 형벌입니다. Địa ngục là nơi hình phạt đời đời. 그러므로 우리가 들어가면 안 되는 거예요. Do vậy nên tuyệt đối chúng ta không được đi vào đó. 베트남에도 한국에도 감옥이 있잖아요. Ở Việt Nam hay ở Hàn Quốc cũng có nhà tù đúng không ạ? 감옥이 없는 나라는 없습니다. Không có quốc gia nào là không có nhà tù. 그런 것처럼 하나님의 나라에도 지옥이 있습니다. Cũng giống như vậy, vương quốc của Đức Chúa Trời cũng có nhà tù, cũng có địa ngục. 하나님이 별들, 길을 잃어버린 별들을 위해서 블랙홀을 만드셨잖아요. Đức Chúa Trời đã tạo ra lỗ đen để thu hút lại những ngôi sao đi lạc đúng không ạ? 이스라엘 사람들이 그런 죄로 인해서 엄청나게 많은 고난을 받았습니다. Những người Israel bởi vì mắc quá nhiều tội lỗi cho nên đã phải chịu cái sự hình phạt quá lớn. 하나님은 분명히 심판할 수 있고 징벌할 수 있습니다. Rõ ràng Đức Chúa Trời có thể phán xét và có thể giáng hình phạt xuống. 한 사람이 자살하려고요, 기름을 가지고 편의점에 들어갔습니다. Có một người muốn tự tử và đem theo xăng và đi vào trong một tiệm quán tạp hóa. 그래서 불을 질렀어요. 자기가 죽으려고. Và vì vậy cho nên đã châm lửa để cho giết chết mình. 근데 나중에는 자기가 나오고 싶어서 발버둥을 칩니다. Thế nhưng sau này thì người này lại muốn đi ra ngoài cho nên là cũng đã di chuyển. 결국은 그 사람은 병원에 가서 죽었습니다. Và kết cục thì người này đi vào trong bệnh viện thì cũng đã chết. 그 모습을 잠깐 보실까요? Chúng ta hãy thử nhìn cái hình ảnh đó nhỉ. 여기 이 사람입니다. Đó chính là cái người đó đấy ạ. 사람 불을 일단 껐는데 이 사람이 너무 고통 속에서 괴로워합니다. Lửa thì đã được dập tắt rồi, thế nhưng người này đang phải chịu cái sự đau đớn và thống khổ rất là lớn. 정말 비참한 모습이잖아요. Là một cái hình ảnh rất là bi thảm đúng không ạ? 성경에 하나님이 죄인은 지옥에서 영원히 불로 고통받는다라고 말씀하셨습니다. Ở trong sách Kinh Thánh thì đã nói rằng tội nhân sẽ phải chịu sự đau khổ, thống khổ bằng lửa ở địa ngục mãi mãi. 세계에서 가장 큰 고통이 불에 타는 고통입니다. Và trên thế giới này thì cái sự đau đớn lớn nhất đó chính là bị thiêu bởi lửa. 치통도 굉장히 아픈 아픔입니다. Cái việc mà bị đau răng cũng là một cái sự đau đớn lớn. 여자가 아이를 낳는 고통도 아주 아픈 고통이죠. Cái việc mà người phụ nữ sinh con thì đó cũng là một cái sự đau đớn lớn. 그보다 더 아픈 게 손과 발이 잘리는 고통입니다. Và so với hai cái sự đau đớn đó thì cái việc mà bị cắt tay và chân thì là đau đớn hơn. 그보다 훨씬 가장 아픈 고통은 몸이 타들어가는 고통입니다. Thế nhưng so với tất cả những cái thứ đó thì cái sự đau đớn lớn nhất đó chính là cái việc mà bị cơ thể bị thiêu bởi lửa. 지옥은 있고 하나님은 지옥을 만드신 분입니다. Có địa ngục và Đức Chúa Trời đã tạo ra địa ngục đó. 고통을 아시는 하나님이 지옥을 만드셨어요. Đức Chúa Trời là đấng đã biết về sự đau đớn đó và Ngài đã tạo ra địa ngục ạ. 이 세상에서 고통은 우리를 병원에 가서 치료하게 만듭니다. Và cái sự đau đớn của thế gian này thì khiến chúng ta phải đi vào trong bệnh viện để chữa trị.
근데 지옥에서는 고통만 있을 뿐입니다. Thế nhưng địa ngục là nơi mà chỉ có sự đau đớn và thống khổ thôi ạ. 죄가 있으면 형벌을 받는 게 당연합니다. Nếu như có tội lỗi thì cái việc chịu hình phạt là một điều hiển nhiên. 죄인이 지옥 가서 형벌 받는 건 이상한 게 아니에요. Một tội nhân đi xuống địa ngục và chịu hình phạt thì đó không phải là một điều kỳ lạ. 근데 사람은 노력하는 것이 중요하다고 자꾸 말을 합니다. Nhưng mà con người cứ thường xuyên nói rằng cái sự nỗ lực của con người là quan trọng hơn. 그래서 많은 경우 스스로 많은 노력을 통해 열심을 통해서 뭔가 문제를 해결하는 게 좋다라고 이야기해요. Vì vậy cho nên cũng nói rằng tự bản thân cứ cố gắng nỗ lực, cứ chăm chỉ làm cái điều gì đó để giải quyết vấn đề gì. 그런데 천국에 가는 것은 인간의 노력과 열심으로 되는 것이 결코 아닙니다. Thế nhưng mà cái việc đi lên thiên đàng ở đây kết cục không phải là được thành thông qua cái sự nỗ lực hay sự chăm chỉ của loài người đâu ạ. 열심히 하나님의 법을 지켜서 천국에 가려 하는 사람이 많아요. Có rất là nhiều người cứ muốn làm gìn giữ chăm chỉ luật pháp của Chúa để đi lên thiên đàng. 하나님을 믿고 예수를 믿는다고 하면서도 계속 하나님의 법을 지키고 행해야 천국 간다. 이렇게 말하는 사람이 많습니다. Cũng có rất là nhiều người nói rằng mặc dù tôi tin vào Đức Chúa Trời, tin vào Đức Chúa Giêsu nhưng mà tôi phải gìn giữ và hành động theo đúng như luật pháp thì tôi mới có thể lên được thiên đàng. 이렇게 하나님 법을 다 지켜야 천국 간다라고 말하는 사람은 마치 이렇게 100m 이 넓은 계곡을 뛰어서 넘어가려고 하는 사람하고 같습니다. Những cái người nào mà nói rằng tôi phải gìn giữ hết luật pháp của Đức Chúa Trời thì mới có thể lên được thiên đàng, thì những cái người có suy nghĩ như vậy giống như những cái người là muốn nhảy qua cái vách đứng cách 100 mét như thế này. 아무리 노력해도 불가능해요. Cho dù có nỗ lực đến đâu đi chăng nữa thì cũng không thể nào thực hiện được. 모든 종교가 그와 같습니다. Và tất cả các tôn giáo thì đều giống như thế này. 열심히 노력하면 천국에 갈 수 있다라고 말은 하지만 아무리 열심히 해도 천국에 들어갈 수 있는 자격을 얻을 수가 없어요. Mặc dù nói rằng phải cố gắng nỗ lực thì mới lên được thiên đàng, thế nhưng cho dù có cố gắng nỗ lực đến đâu đi chăng nữa thì không một ai lên được thiên đàng đâu ạ. 자, 이 왼쪽에 호랑이가 다가오고 있습니다. Và bên phía trái kia thì có một con hổ đang gần tới. 호랑이가 안 온다면 이쪽에서 놀 수도 있고 뭐 구경할 수도 있고 재밌게 살 수 있겠죠. Nếu như con hổ này nó không có tới thì ở phía bên này con người vẫn có thể ngắm cảnh rồi lô đùa được, đúng không ạ? 이 호랑이는 죽음을 상징합니다. Và con hổ này tượng trưng cho cái chết ạ. 사람은 죽음을 무서워하죠. Con người thì sợ cái chết, đúng không ạ? 죽음 이후에 무슨 일이 있는지 알지 못하기 때문이고요. Đó là bởi vì sau cái chết không biết là sẽ có việc gì xảy ra. 그렇다고 죽음을 이기고 천국에 갈 수 있는 자격도 없기 때문입니다. Và thêm vào đó nữa, bởi vì cũng không có tư cách là sau khi chết đi cũng không có tư cách để đi lên thiên đàng. 자, 읽어 주실까요? Chúng ta biết rằng những điều luật pháp nói là nói cho những ai ở dưới luật pháp để mọi miệng đều phải nín lặng và cả thiên hạ đều chịu tội trước mặt Đức Chúa Trời. 하나님은 이 율법 아래 있는 자들에 대해서 이야기를 하십니다. Đức Chúa Trời đang nói về những kẻ ở dưới luật pháp ạ. 율법은 율법 아래 있는 자들에게 말을 하는 거예요. Đây là lời mà Đức Chúa Trời nói cho những người ở dưới luật pháp. 율법이 있는 이유는 모든 입을 막고 하나님의 심판 아래 있게 하려고 기록된 겁니다. Lý do mà có luật pháp ở đây đó chính là để phải khiến cho mọi miệng phải nín lặng và mọi người phải ở dưới sự phán xét của Đức Chúa Trời. 그러니까 뭐 법을 주시는 목적이 단순히 지키라라는 것은 아니라는 겁니다. Cái lý do đơn giản mà Chúa ban cho luật pháp ở đây không phải chỉ là đơn giản là gìn giữ nó đâu ạ. 법을 주신 목적은 여기서 입을 막으려고. Mà mục đích ban cho luật pháp ở đây đang nói rằng để mọi miệng phải nín lặng ạ. 나는 죄 없어요. 이런 입을 막으려고 하는 겁니다. Để ngăn chặn, để làm cho những cái miệng nói rằng là tôi không có tội lỗi phải nín lặng ạ. 사람은 하나님의 법을 보고는 아, 내가 이 법도 어겼구나. 이 법도 어겼네. 이것도 어겼네. 이렇게 말할 수밖에 없죠. Chúa đã ban cho luật pháp như thế này để con người khi nhìn vào luật pháp này tự nhận biết rằng mình đã phạm tội lỗi này, mình đã làm trái luật này, mình đã làm trái luật này. 그리고 나서 내가 죄인이구나. 내가 심판받고 지옥 가겠구나. 이런 걸 알게 되는 거예요. Và sau đó tự nhận biết rằng mình chính là tội nhân, mình sẽ phải chịu sự phán xét và mình sẽ phải là người đi xuống địa ngục. Ban cho luật pháp để con người nhận biết ra điều này. 예를 들어서 10번째 10계명은 탐내지 말랍니다. Ví dụ như ở trong điều răn thứ 10 có nói rằng là chớ tham lam. 우리 중에 탐낸 적이 없는 사람이 있습니까? Ở trong chúng ta có người nào mà chưa từng tham lam không ạ? 어떤 사람도 그래서 나는 죄가 없다고 말을 할 수 없는 거예요. 절대로. Do vậy mà không một ai tuyệt đối không thể nào mà nói được rằng tôi không có tội lỗi đâu ạ. 아무리 노력을 많이 한다 그래도 내가 죄가 없다라고 말을 할 수가 없어요. Cho dù có nói là mình có nỗ lực, cố gắng làm tốt đến đâu đi chăng nữa, thế nhưng không một ai có thể nói rằng là tôi không có tội lỗi được. 회개란 우리 이런 사실을 받아들이는 겁니다. Sự ăn năn, sự hối cải ở đây đó chính là chúng ta phải tiếp nhận những cái điều này ạ. 그리고 하나님 앞에서 이런 마음을 품는 겁니다.
Và trước mặt Đức Chúa Trời thì chúng ta cần phải có được cái tấm lòng như thế này ạ. 하나님 앞에서 나는 죄인이고 심판받고 지옥 가야 될 사람이다. Trước mặt Đức Chúa Trời, con chính là tội nhân ạ, và con sẽ phải chịu sự phán xét và đi xuống địa ngục. 마치 의사 앞에서 우리가 병이 있다라는 걸 인정해야 받아들여야 치료를 시작할 수 있는 것과 같습니다. Và cái điều này nó giống như cái việc mà trước mặt các bác sĩ thì chúng ta cần phải chấp nhận cái sự thật là chúng ta có bệnh, thì lúc đó chúng ta mới bắt đầu có thể chữa trị bệnh được. 우리가 비참한 죄인이고 지옥 갈 수밖에 없다라는 걸 받아들일 때 하나님이 우리를 구원할 수가 있어요. Khi chúng ta chấp nhận và biết được rằng cái sự thật là chúng ta là một tội nhân rất là bi thảm và sẽ phải đi xuống địa ngục đời đời, thì lúc này chúng ta mới có thể giải quyết được cái tội lỗi này. 로마서 3장 20절에서는 정확히 말을 합니다. Và trong sách Roma đoạn 3 câu 20 thì có nói một cách chính xác ở đây ạ. 그러므로 율법 행위로 그의 앞에 의롭다 하심을 얻을 육체가 없나니 율법으로는 죄를 깨달음이니라. Vì chẳng có một người nào bởi việc làm theo luật pháp mà được kể là công chính trước mặt Ngài, vì nhờ luật pháp người ta nhận biết tội lỗi. 율법을 주신 목적은 죄를 깨달음이라 깨닫게 하기 위해서예요. Mục đích mà Chúa ban cho luật pháp đó là để nhận biết ra tội lỗi. 율법을 지켜서 천국에 가라라는 목적이 아닙니다. Ban cho luật pháp đây không phải đem theo cái mục đích là hãy gìn giữ luật pháp đó và đi lên thiên đàng. 율법은요. 그리고 혹은 많은 그런 종교들은 사람에게 행해라, 그래야 산다 이렇게 말을 합니다. Luật pháp cùng những tất cả các tôn giáo khác thì nói rằng hãy làm theo, hãy gìn giữ nó đi, phải như vậy thì mới được. 살리라. Phải làm như vậy thì mới được sống ạ. 근데 이 성경처럼요. 이 하나님의 말씀은 우리가 율법대로 행할 수가 없다라고 알려주는 거예요. Thế nhưng trong sách Kinh Thánh nói, và giống như lời Kinh Thánh này đang nói á, thì chúng ta tuyệt đối không thể nào mà gìn giữ được hết luật pháp đâu ạ. 그러니 우리는 심판받고 지옥 가야 될 대상이고 구원을 받아야 할 사람들인 겁니다. Vì vậy cho nên chúng ta là những đối tượng phải chịu sự phán xét và phải đi xuống địa ngục, và chúng ta phải là người phải được sự cứu rỗi ạ. 여기 한 말씀이 약간 이상하다 생각되는 말씀이 있습니다. Và ở đây thì có một cái lời Kinh Thánh mà khiến chúng ta có thể suy nghĩ cảm thấy kỳ lạ. Còn những ai nhờ cậy vào công việc của luật pháp thì bị rủa xả, vì có lời chép đáng rủa thay là kẻ không bền trí tuân giữ mọi điều đã chép trong sách luật pháp. 율법 행위에 속한 자들은 복을 받을 거다라고 기록되지 않습니다. Ở trong này thì không có ghi chép là những người nào gìn giữ luật pháp thì sẽ nhận được phước. 율법 아래, 율법 행위에 속한 자들은 저주 아래 있다라고 성경이 말씀하십니다. Mà ở trong sách Kinh Thánh đang nói rằng những người nào nhờ vào công việc của luật pháp và ở dưới luật pháp thì sẽ bị rủa xả. 왜냐하면 천국에 가려면 모든 율법을 항상 다 지켜야 되거든요. Đó là bởi vì để muốn lên được thiên đàng thì luôn luôn lúc nào cũng phải gìn giữ hết luật pháp cho đến chết ạ. 근데 사람은 그럴 수가 없잖아요. Thế nhưng con người thì không thể làm được như vậy, đúng không ạ? 이 성경을 다르게 말을 해볼까요? Chúng ta hãy thử nói một cách khác về cái câu Kinh Thánh này nhá. 죄를 한 번이라도 우리 인생에서 진 적이 있다면 영원히 저주받는 거다, 지옥 가는 거다 이 말입니다. Đó chính là cái lời này ạ. Đó là dù trong cuộc đời của chúng ta, dù chỉ một lần duy nhất chúng ta phạm tội lỗi thôi, thế nhưng bởi cái tội lỗi đó thì chúng ta cũng sẽ phải chịu hình phạt đời đời ạ. 근데 우리는 단 한 번만 하나님의 법을 어긴 것이 아니라 수없이 많이 어겼잖아요. Nhưng mà chúng ta không phải là đã chỉ một lần phạm tội lỗi làm trái luật pháp của Chúa, đúng không ạ? Mà chúng ta đã làm trái luật pháp của Chúa quá nhiều rồi ạ. 성경 말씀에 있는 것처럼 선을 행하고 죄를 범치 않은 의인은 세상에 아주 없느니라. Và ở trong sách Kinh Thánh đã nói rằng thật chẳng có người công chính nào trên đất luôn làm điều thiện mà không bao giờ phạm tội. 세상에 착한 사람 많습니다. Và trên thế gian này thì có rất là nhiều người hiền lành ạ. 그런데 죄 없는 사람은 없어요. Nhưng mà không có người nào là người không có tội lỗi đâu 그러니까 ạ. 사람은 죄 때문에 지옥에 가는 거지 착한 일을 하기 때문에 천국 가는 건 아니에요. Con người đi xuống địa ngục là bởi vì có tội lỗi chứ không phải là bởi vì làm việc thiện mà tội lỗi không còn nữa đâu ạ. 하나님은 우리가 하는 선한 행위에 대해서 어떻게 보실까요? Và Đức Chúa Trời sẽ nhìn về cái hành động, những cái việc công chính của chúng ta, việc thiện của chúng ta như thế nào ạ? 우리 성경 이사야 64절 한번 읽어볼까요? Trong sách Ê-sai đoạn 64 câu 6 á, tất cả chúng con đều trở nên như vật ô uế, mọi việc công chính của chúng con như miếng rẻ bẩn thỉu, tất cả chúng con đều khô héo như chiếc lá và tội ác chúng con như gió đuổi mình đi. 하나님 앞에서 우리의 선한 일들은 다 더러운 옷과 같습니다. Và trước mặt của Đức Chúa Trời thì mọi việc công chính của chúng ta, mọi việc thiện của chúng ta đều giống như miếng rẻ bẩn thỉu ạ. 우리 죄가 더러운 건 당연하고요. Cái tội lỗi của chúng ta là vấy bẩn, là bẩn thỉu là một điều hiển nhiên rồi. 우리의 옳은 행동, 선행 그런 것도 다 더러운 옷과 같다라고 주님이 말씀하십니다. Nhưng mà Chúa ở đây lại nói rằng mọi việc công chính của chúng ta, mọi việc thiện của chúng ta đều giống như miếng rẻ bẩn thỉu ạ. 우리는 친한 친구의 장례식에 가서는 슬픔을 나누고 위로를 합니다.
Chúng ta thì đi đến nhà tang lễ của bạn thân của chúng ta và chúng ta chia sẻ nỗi buồn và an ủi người đó. 그리고 집에 와서는 TV를 켜고 코미디 프로그램을 보고는 웃고 즐깁니다. Thế nhưng khi về đến nhà thì chúng ta lại mở tivi lên xem những chương trình hài hước rồi cười và vui vẻ vì điều đó. 하나님 보실 때 그렇게 슬픔을 나눈 건 가식이지 않습니까? 더러운 옷과 같습니다. Và chẳng phải khi Đức Chúa Trời nhìn vào cái điều đó của chúng ta thì đó chẳng phải là cái hình ảnh giả tạo và cái sự chia sẻ nỗi buồn đó của chúng ta là giả tạo hay sao ạ? 거지에게 5만 동, 10만 동을 주고는 이제 조금 더 가다가 그 거지가 불쌍하다라는 사실도 잊어버립니다. Và sự thật khi mà chúng ta cho cái người ăn xin khoảng 50.000 hay 100.000 đó rồi chúng ta đi luôn thì thậm chí lúc đó chúng ta còn quên mất người ăn mày đó thực sự rất đáng thương ạ. 5만 동, 10만 동이 그 거지의 불행함을 해결해 줄 수 없다라는 걸 알면서도 우리는 그냥 그렇게 만족합니다. Cho dù chúng ta biết được rằng bằng 50.000 hay 100.000 đó không thể nằm mà giải quyết được cái sự bất hạnh của người ăn xin đó thì nhưng mà chúng ta vẫn cứ thỏa mãn và vẫn cứ đi. 내 자녀가 그 거지였다면 우리가 그렇게 할 수 있습니까? Nếu như con cái của chúng ta mà là chính là người ăn xin đó thì chúng ta có thể làm được như vậy không ạ? 조금 도와주고는 아 나는 착한 일을 했어 이렇게 뿌듯해합니다. Chỉ mới giúp được một chút thôi nhưng mà tự cảm thấy thỏa mãn rằng mình đã làm việc tốt rồi. 혹은 조금 도와주고는 나는 어떤 신에게 많은 도움을 복을 받을 거야 이렇게 생각하기도 해요. Và cũng đem theo cái suy nghĩ rằng mới chỉ giúp đỡ một chút thôi, thế nhưng lại đem theo suy nghĩ rằng mình đã làm việc thiện rồi cho nên mình sẽ nhận được phước từ thần nào đó. 하나님이 보실 때 이런 선한 일, 이런 의로운 일은 다 더러운 옷과 같아요. Thế nhưng khi Đức Chúa Trời nhìn vào thì tất cả mọi việc thiện này hay cái việc công chính này đều giống như miếng rẻ bẩn thỉu thôi ạ. 우리의 착한 일, 선한 일들이 우리의 죄를 조금이라도 해결할 수가 없습니다. 천국에 보낼 수 없어요. Bằng cái việc thiện của chúng ta hay bằng cái sự công chính của chúng ta thì không thể nào mà giải quyết tội lỗi của chúng ta dù chỉ một chút. 착한 일을 하지 말라라는 의미가 아니라 그렇게 해서 천국에 갈 수 없다는 뜻입니다. Điều này không phải đem theo ý nghĩa là nói với chúng ta rằng đừng có làm việc thiện, việc công chính nữa, mà điều này đem theo ý nghĩa là cho dù chúng ta có làm như vậy đi chăng nữa thì chúng ta cũng không thể nào lên được thiên đàng. 예를 들어보겠습니다. Tôi sẽ đưa ra một ví dụ ạ. 이 소방관이 이제 의사가 사람을 죽였습니다. Một bác sĩ hay là một người lính cứu hỏa đã giết người ạ. 근데 이제 그 사람이 그 죄를 해결하려고 많은 사람을 도와주고 구해줍니다. Thế nhưng người này muốn giải quyết cái tội lỗi đó của mình cho nên cũng đã cứu rất là nhiều người và giúp đỡ rất là nhiều người. 그렇다고 해서 그가 사람을 죽인 죄가 없어집니까? 해결됩니까? Nhưng mà cho dù có nói là như vậy, thế nhưng cái người này đã giải quyết được tội lỗi và tội lỗi đã phạm của người đó đã được biến mất ạ. 한 남자가요, 자기 아내와 가정이 있는데 다른 여자를 자꾸 만납니다. Và có một người đàn ông đã có gia đình, đã kết hôn, đã có gia đình của mình rồi. Thế nhưng thỉnh thoảng lại đi gặp người phụ nữ khác. 다른 여자를 만나는 것이 미안해서 가끔 자기 아내와 가족들과 시간을 보내줍니다. Và bởi vì thỉnh thoảng gặp người phụ nữ này cho nên cảm thấy có lỗi với vợ và gia đình của mình, cho nên nhiều lúc cũng dành thời gian ở cùng với gia đình của mình. 그래서 놀이공원도 같이 가줍니다. Vì vậy cho nên cũng cho gia đình vợ con của mình đi chơi công viên giải trí. 얼마나 많이 놀이공원을 같이 가줘야 이 남자의 죄가 없어집니까? Người đàn ông này phải cho vợ và con cái của mình phải đi công viên giải trí bao nhiêu lần thì mới có thể giải quyết xong cái tội lỗi của mình ạ? 선한 행위가 죄를 없앨 수가 없어요. Cái hành động công chính, việc thiện lành ở đây không thể làm biến mất tội lỗi được đâu ạ. 하나님은요, 돈으로도 죄는 해결할 수 없다라고 말씀하십니다. Và Đức Chúa Trời cũng đã nói rằng bằng tiền bạc thì cũng không thể nào giải quyết được tội lỗi. 돈으로 죄를 갚을 수가 없어요. Bằng tiền bạc đó thì không thể nào mà trả được giá của tội lỗi đâu ạ. 여기 시편 49편 뒤쪽 말씀 한번 보실까요? Ở trong sách Thi Thiên đoạn 49 câu 6 đến câu 9 ở phía cuối của cái này có nói ạ. Vì giá chuộc mạng sống quá đắt, người ấy không thể trả nổi. 사람이 아무리 부자여도 죄에 대한 값을 치룰 수가 없다. Con người dù có giàu có đến đâu đi chăng nữa thì cũng không thể nào mà trả giá của tội lỗi được. 사람들끼리는 이렇게 돈을 주고 죄를 해결할 수 있는 경우가 있어요. Có những cái trường hợp mà giữa con người với nhau cho tiền nhau thì cũng có thể giải quyết tội lỗi cho nhau. 하나님 앞에서 돈은 아무런 의미가 없습니다. Thế nhưng trước mặt Đức Chúa Trời thì tiền bạc không có một ý nghĩa gì cả. 어떤 사람은요, 자선 모금함에 돈을 넣거나 교회 가서 헌금 11조를 하거나 절에서 이제 보시를 하면은 죄를 해결할 수 있는 것처럼 생각하는 사람도 있어요. Cũng có những người đem theo cái suy nghĩ rằng nếu như mình bỏ tiền vào trong thùng từ thiện hay mình đến hội thánh mình dâng hiến 1/10 hay là đi lên chùa rồi bố thí từ thiện như vậy thì mình sẽ giải quyết được tội lỗi. 그렇지 않습니다. Thế nhưng sự thật không phải như vậy đâu ạ. 자, 모든 죄는 하나님 앞에 있어요. Và tất cả
mọi tội lỗi đều có ở trước mặt Đức Chúa Trời. 그래서 이사야 59장 12절에는 대저 우리의 허물이 주의 앞에 심히 많습니다. 그랬습니다. Vì vậy nên ở trong sách Ê-sai đoạn 59 câu 12 này đã nói rằng vì trước mặt Chúa sự vi phạm của chúng con thật nhiều. 우리는 죄를 지으면 사람에게 짓는 거지 하나님께 짓는 게 아니다라고 말할 수 있어요. Chúng ta thì có thể nói rằng chúng ta mắc tội lỗi là mắc tội lỗi với con người chứ không phải là mắc tội lỗi với Đức Chúa Trời. 근데 우리는 죄를 지으면 판사 앞에 가잖아요. Thế nhưng mà nếu như chúng ta mà mắc tội lỗi thì chúng ta sẽ phải đi đến trước thẩm phán, đúng không ạ? 아이들이 부모 앞에서 싸우면요, 그건 부모에게 죄를 짓는 겁니다. Nếu như con cái mà đánh nhau, cãi nhau trước mặt bố mẹ thì đó chính là phạm tội lỗi với bố mẹ rồi. 부모 앞에서 아이들이 서로 욕을 하면 그건 또 부모에게 죄를 짓는 거랑 마찬가지입니다. Và con cái nếu như mà chửi bới, chửi rủa nhau trước mặt bố mẹ thì đó cũng là chính là phạm tội với bố mẹ rồi. 사실 우리 모든 죄는 하나님 앞에서 짓는 거예요. Và sự thật thì tất cả mọi tội lỗi của chúng ta là đều phạm trước mặt Đức Chúa Trời. 그래서 아무리 작은 죄도 엄청 큰 죄입니다. Vì vậy cho nên cho dù là cái tội lỗi nhỏ đến đâu thì nó cũng là một cái tội lỗi rất là lớn ạ. 하나님이 말씀하지 않으셨어요? Và chẳng phải là Đức Chúa Trời đã nói như thế này hay sao ạ? 욕하는 거, 미워하는 것도 살인하는 죄랑 같다. Việc chửi rủa người khác, việc ghen ghét người khác cũng chẳng phải là giống như việc giết người hay sao? 이게 하나님께 죄를 짓는 것이기 때문에 돈으로도 죄를 해결할 수 없습니다. Bởi vì đây là cái tội lỗi phạm với Đức Chúa Trời cho nên không thể nào giải quyết được bằng tiền bạc đâu ạ. 하나님이 만물을 창조하신 분인데 모든 게 풍부하신데 무슨 돈이 필요하겠습니까? Bởi vì Đức Chúa Trời là đấng đã sáng tạo ra vạn vật mà Ngài là đấng rất là giàu có như vậy thì tiền bạc đối với Ngài có cái tác dụng gì ạ? 하나님은 음란한 마음을 가진 사람도 그 마음을 하나님이 보시기 때문에 이건 음란 죄를 지었다라고 말을 합니다. Và bởi vì Đức Chúa Trời nhìn vào tấm lòng ạ, cho nên cái việc mà phạm tội tà dâm bằng tấm lòng thì đó cũng là phạm tội tà dâm rồi. 이 죄를 사람이 가릴 수가 없어요. Và tội lỗi này thì con người không thể nào mà che lấp được đâu ạ. 어떤 사람은요, 하나님께 죄를 자백하면 죄가 없어진다라고 말하는 사람도 있어요. Cũng có những người nói rằng nếu như xưng tội với Chúa thì tội lỗi đó sẽ không còn nữa. 근데 사실은요, 이미 죄를 지은 사람은 그 죄가 하나님과 사이를 막고 있습니다. Thế nhưng sự thật là những người nào mà đã mắc tội lỗi rồi thì bởi cái tội lỗi đã mắc đó đã ngăn chặn mình với Đức Chúa Trời rồi ạ. 오직 너희 죄악이 너희와 너희 하나님 사이를 내었고 너희 죄가 그 얼굴을 가리워서 너희를 듣지 않으시게 함이니. Và tội lỗi các ngươi đã che khuất Ngài khỏi các ngươi đến nỗi Ngài không nghe các ngươi nữa. 그러니까 죄가 하나님을 못 보게 하나님을 가리우기 때문에 이제 더 이상 하나님이 우리의 기도를 들을 수가 없습니다. Điều này đem theo ý nghĩa là bởi vì tội lỗi đã che Đức Chúa Trời rồi, đã che khuất Ngài như vậy rồi, cho nên Ngài không thể nghe lời cầu nguyện của chúng ta nữa. 물건 훔치고 나서는 나 잘못했어요 말하고 면 용서가 될까요? Ăn trộm đồ đạc xong rồi, thú tội rằng là tôi đã làm sai rồi, vậy thì có thể nhận được sự tha thứ không ạ? 사람을 죽이고 나서는 나 잘못했어요. 그럼 죄가 용서가 될까요? Đã giết người rồi thú tội rằng tôi đã làm sai rồi, thế nhưng mà có thể nhận được sự tha thứ về cái tội lỗi đó hay không ạ? 그럴 수 없어요. Không thể đâu ạ. 하나님 앞에 우리가 입으로 뭐 이렇게 기도를 해서 그 죄가 용서된다 이런 말 자체가 이상한 말입니다. Trước mặt Đức Chúa Trời, bằng môi miệng này chúng ta cầu nguyện với Chúa và thú tội với Chúa mà được sự tha thứ, cái lời nói này hoàn toàn là kỳ lạ. 우리의 말, 우리의 기도가 죄를 용서한다? 참 이상한 말입니다. Cái lời nói rằng bằng môi miệng của chúng ta hay bằng lời của chúng ta mà tội lỗi lại được tha thứ thì đây là một điều rất là một lời vô lý ạ. 울면서 기도해도 죄는 해결 안 됩니다. Cho dù có vừa khóc và cầu nguyện như thế này thì tội lỗi cũng không được giải quyết đâu ạ. 그 재판정에서 소년이 막 울었잖아요. 근데 죄 해결 안 됩니다. Trước tòa án đấy ạ, những thanh niên đó khóc rất là thảm thương như thế nhưng mà tội lỗi cũng không được giải quyết, đúng không ạ? 그러니까 우리에게는 스스로의 능력이나 방법으로 죄를 해결하거나 청구할 수 있는 방법이 없어요. Và đối với chúng ta thì không có một cái phương pháp nào mà tự sự nỗ lực hay bằng cái phương pháp của chúng ta có thể giải quyết được tội lỗi ạ. 어떤 종교적 행위나 예식으로도 죄는 해결될 수가 없습니다. Cho dù là tôn giáo nào đi chăng nữa hay là cái nghi thức hay hành vi của tôn giáo nào đi chăng nữa cũng không thể nào giải quyết tội lỗi cho chúng ta. 자, 하나님은요, 죄를 아주 싫어하십니다. Và Đức Chúa Trời thì thực sự rất ghét tội lỗi ạ. 하나님 죄를 참아 볼 수도 없는 분이세요. Và Đức Chúa Trời là đấng thậm chí còn không thể nhìn tội lỗi ạ. 시편 5편 4절에서는 주는 죄악을 기뻐하는 신이 아니시니 악의조와 함께 유하지 못하며. Ở trong sách Thi Thiên đoạn 5 câu 4 có nói rằng vì Chúa chẳng phải là Đức Chúa Trời bằng lòng với điều ác và kẻ ác sẽ không được ở với Chúa. 그래서 죄인이 천국에 못 가는 겁니다. Vì vậy cho nên tội nhân không thể nên được thiên đàng. 천국은 하나님이 계시는 곳이잖아요. Bởi vì thiên đàng là nơi có Chúa ngự trị ạ.
그리고 잠언 17장 15절에는 하나님은 악인을 의롭다 하고 의인을 악하다 하는 이 두 자를 미워하신다 그랬습니다. Và trong sách Châm ngôn đoạn 17 câu 15 thì Chúa cũng đã nói rằng người xưng kẻ ác là công chính và kẻ lên án người công chính, cả hai đều ghê tởm đối với Đức Giê-hô-va. 그래서 하나님은 죄인은 죄인이다라고 선언하십니다. Vì vậy cho nên Đức Chúa Trời mới tuyên bố rằng tội nhân là tội nhân. 그러니까 죄인은 지옥에 가는 거예요. Vì vậy cho nên tội nhân phải đi xuống địa ngục ạ. 하나님 죄인을 의인이라 말하지 않습니다. Đức Chúa Trời sẽ không nói rằng tội nhân là người công chính đâu ạ. 그러니까 우리가 천국에 가려면요, 진짜 무죄자, 의인이 돼야 돼요. Vì vậy cho nên nếu như chúng ta muốn lên thiên đàng thì chúng ta phải trở thành người vô tội, thành người không có tội lỗi ạ. 이사야 33장 22절에서 하나님은 우리 재판장이다라고 말씀하십니다. Ở trong sách Ê-sa đoạn 33 câu 22 thì đã nói Đức Giê-hô-va chính là đấng phán xét ạ. 그래서 우리를 재판하려고 준비하십니다. Vì vậy cho nên Đức Chúa Trời để phán xét chúng ta mà Ngài đã chuẩn bị rồi ạ. 그래서 죄가 있고 그 죄를 해결하지 않고 회개하지 않으면 하나님은 화가 나 있습니다. Nếu như có tội lỗi mà không có giải quyết về tội lỗi đó thì Đức Chúa Trời sẽ tức giận về điều này. 시편 7편 12절에 하나님은 사람이 회개치 않으면 칼을 가르시고 그 화를 이미 당겨 준비하셨다라고 말씀하십니다. Ở trong sách Thi Thiên đoạn 7 câu 12 thì Chúa cũng đã nói rằng nếu một người không hối cải thì Đức Chúa Trời sẽ mài gươm, Ngài dương cung chờ sẵn. 얼마나 무서운 말입니까? Và đây là lời đáng sợ biết bao nhiêu ạ. 사람이 칼을 갈고 사람이 화를 당겨서 우리를 죽이려고 준비하는 것도 무서울 건데 Cái việc mà con người thôi mài gươm rồi dương cung ra chờ sẵn để giết chúng ta thì cũng là rất là đáng sợ rồi. 하나님이 화가 나 있습니다. Nhưng mà ở đây Đức Chúa Trời đang nổi giận ạ. 그래서 사람이 하나님 앞에서 두려워하는 게 정상입니다. Vì vậy cho nên cái việc con người cảm thấy sợ hãi trước mặt Đức Chúa Trời đó là một điều đang diễn ra bình thường ạ. 이사야 33장 14절입니다. Sách Ê-sa đoạn 33 câu 14 ạ. Tại Sion bọn tội nhân kinh hãi, đám vô đạo run rẩy, chúng nói: ai trong chúng ta có thể ở với lửa thiêu nuốt, ai trong chúng ta có thể ở với lửa cháy đời đời. 죄인들은 두려워해야 맞습니다. Tội nhân phải sợ hãi thì đấy mới là đúng ạ. 왜냐하면 영영한 불, 영영이 타는 불과 같이 있어야 하기 때문이죠. Đó là bởi vì sẽ phải ở cùng với lửa cháy thiêu cháy đời đời ạ. 그래서 하나님은 모든 사람이 구원을 받아야 된다라고 말씀하시는 거예요. Vì vậy cho nên Đức Chúa Trời mới đã nói rằng Ngài là đấng mong muốn tất cả mọi người phải nhận được sự cứu rỗi. 자, 우리는 이런 상태로 세상을 살아가는 게 아닙니다. Chúng ta không phải là đang sống ở trong cái trạng thái là sống như thế này ở trên thế gian đâu ạ. 소풍 간 게 아니잖아요. Không phải là đi dã ngoại ngắm cảnh đâu ạ. 우리는 이렇게 살고 있어요. Mà chúng ta đang sống như thế này ạ. 우리 모든 사람은 죄 때문에 지옥 가야 되는 운명입니다. Vận mệnh của chúng ta đó là phải đi xuống địa ngục vì tội lỗi mà mình đã phạm. 모든 사람이 이 배에 타고 있어요. Và tất cả mọi người đang đi trên con tàu này. 이 상태에서 우리는 어떻게 구원을 받을 수 있을까요? Và ở trạng thái ở trong tình trạng như thế này thì làm thế nào để chúng ta nhận được sự cứu rỗi ạ? 누가 우리를 구해주겠습니까? Ai là người sẽ cứu rỗi chúng ta ạ? 죄가 있으면 형벌을 받는 게 당연합니다. Nếu như có tội lỗi thì cái việc chịu hình phạt là một điều hiển nhiên. 죄인이 지옥 가서 형벌 받는 건 이상한 게 아니에요. Một tội nhân đi xuống địa ngục và chịu hình phạt thì đó không phải là một điều kỳ lạ. 그러므로 우리는 하나님 앞에서 회개해야 합니다. Do vậy nên chúng ta cần phải hối cải ăn năn trước mặt Đức Chúa Trời. 잘못했다고 고백을 해야 합니다. Chúng ta cần phải bộc bạch và thú tội với Chúa rằng con đã làm sai. 우리가 조금이라도 생각을 한다면 이 상황을 피해야 되잖아요. Dù chỉ cần suy nghĩ một chút thôi thì chúng ta cũng cần phải tránh khỏi cái hoàn cảnh này đúng không ạ? 잠언 22장 3절에 슬기로운 자는 재앙을 보면 숨어 피하여도 어리석은 자들은 나아가다 해를 받느니라. Trong sách Châm ngôn đoạn 22 câu 3 có nói rằng người khôn khéo thấy trước tai họa và ẩn mình, nhưng kẻ khờ dại cứ lao tới và mang họa. 고집 부리지 말고 이 상황을 받아들이고 이 상황을 피해야 합니다. Đừng có cố chấp nữa ạ, mà hãy tiếp nhận cái hoàn cảnh này và hãy tránh ra khỏi cái hoàn cảnh này ạ. 하나님 앞에서 자기가 죄인이라는 사실, 지옥에 가는 사람이라는 걸 인정해야 합니다. Chúng ta cần phải công nhận rằng công nhận cái sự thật chúng ta chính là tội nhân trước mặt Đức Chúa Trời và chúng ta sẽ phải là người đi xuống địa ngục. 하나님께 불쌍히 여겨달라고, 지옥에 가지 않게 나를 구해달라고 그런 마음을 가져야 합니다. Chúng ta cần phải đem theo cái tấm lòng cầu xin Chúa rằng nguyện xin Chúa hãy thấy đáng thương cho con và hãy cứu con để con không phải đi xuống địa ngục. 우리가 다행히 지금 이렇게 살아있는 것 자체는 하나님이 주신 은혜고 축복이고 기회입니다. Và một cái điều may mắn đối với chúng ta như thế này, việc mà hiện tại chúng ta vẫn đang được sống như thế này, đó chính là ân huệ của Đức Chúa Trời và là sự chúc phước của Đức Chúa Trời đó. 심판대 앞에 가기 전에 죄를 해결할 수 있는 기회입니다. Và đây cũng chính là cái cơ hội để chúng ta có thể giải quyết về tội lỗi của mình trước khi đứng trước tòa phán xét của Chúa.